Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Trà sữa chỉ cần 3 viên đá, thêm 1 viên là tự sát. Có một khách hàng ghi chú như vậy trong đơn giao hàng. Nhưng tôi vô tình cho thêm 2 viên đá. Sau khi nhận được hàng, khách hàng lập tức hỏi có phải muốn hại chết anh ta không? Quản lý không chỉ xin lỗi, mà còn hoàn tiền và tặng thêm phiếu giảm giá 10 đồng. Sau vài phút im lặng, anh ta đột nhiên nói không tự sát nữa. Vì tôi muốn rớt cô gái pha trà sữa cho mình hơn. Ngay lúc đọc câu đó, da đầu tôi tê cứng, chân tôi mềm nhũn. Vì trà sữa đó là tôi làm. Hôm nay là ngày đầu tôi đi làm ở đây. Trước khi tôi đến, cửa hàng toàn là nam giới. Làm sao anh ta biết chính xác là tôi đã pha trà sữa đó? Quản lý rõ ràng cũng bị lời nói của anh ta làm cho hoảng sợ. Khi trả lời thì giọng cũng cứng rắn hơn. Ngưu tiên sinh, đừng đùa kiểu này nữa. Thật sự rất đáng sợ. Bên kia không trả lời. Quản lý định trách tôi vài câu, nhưng nhìn thấy vẻ mặt lo lắng bất an của tôi, ông ấy cũng không nói thêm gì. Khi quản lý định tắt khung trò chuyện, khách hàng tên Ngưu Miêu Miêu lại gửi tin nhắn. Thằng bốn mắt, con dám nói thêm câu nào, tôi sẽ xử luôn anh đấy. Lần này quản lý mới mất bình tĩnh, vì ông ấy đeo kính. Ngoại hiệu của ông là bốn mắt. Người này không chỉ biết trà sữa do tôi làm, còn biết biệt danh của quản lý. Hai sự trùng hợp này khiến người ta lạnh sống lưng. Tôi theo bản năng nhìn quanh, không thấy gì bất thường. Quản lý nổi giận, đáp lại, người như anh có bệnh à? Số 503, nhà tự xây, đường Giang Nam, đến mặt không tôi báo cảnh sát bắt anh. Một lúc sau, anh ta mới trả lời, quản lý, xin lỗi, vừa rồi tôi quá kích động, đừng báo cảnh sát. Cửa hàng rất bận rộn, quản lý xem anh ta như dân anh hùng bàn phím, không để ý nhiều, bảo tôi đừng sợ. Khuya tan làm về nhà, không biết có phải tôi hoa mắt không? Hình như có một bóng đen lướt qua cầu thang, làm tôi hoảng hốt đóng cửa vội vàng vào nhà, chạy thẳng vào nhà vệ sinh, tiện thể kể chuyện lạ này với cô bạn thân Vương Nhã. Cô ấy an ủi tôi, giờ có nhiều người dùng chiêu này chỉ để kiếm lợi hoặc làm người khác khó chịu. Tiểu Diệp, cậu cũng vậy, sao không cho anh ta đúng 3 viên đá, để giờ bị anh ta nắm thóp và chơi khăm thế này. Lời Vương Nhã làm tôi bừng tỉnh. Khi đó đơn hàng này là do Tiểu Trần nhận. Anh ấy vừa lúc cần đi vệ sinh nên nhờ tôi làm giúp. Tôi hỏi anh ấy khách có ghi chú gì không. Anh ấy chỉ bảo tôi bỏ ít đá thôi. Chúng tôi không có mâu thuẫn gì, gần như có thể loại trừ khả năng anh ấy cố tình. Hơn nữa quản lý đã từng nói với chúng tôi, không nên chiều theo những yêu cầu như thế của khách hàng. Bỏ ít đá nghĩa là nguyên liệu phải cho thêm, không thể đáp ứng tất cả khách hàng được. Tôi vừa bước ra khỏi nhà vệ sinh thì nghe thấy tiếng bước chân khe khẽ ngoài cửa. Tôi nghĩ là hàng xóm về nhà nên không để ý. Nhưng ngay giây sau, cửa nhà tôi vang lên tiếng đập mạnh. Tôi dừng bước, đứng trong phòng khách cảnh giác hỏi ai đấy. Tiếng động bên ngoài ngừng lại, không gian trở lại yên tĩnh. Tôi lấy điện thoại định gọi người giúp. Bỗng nhiên rầm một tiếng, cửa bị ai đó đá mạnh. Toàn thân tôi lạnh toát, đứng chớp lặng tại chỗ. Vì ngoài cửa vang lên tiếng bấm khóa mật mã. Mật mã sai. Mật mã sai. Tôi vội vàng trốn vào phòng, khóa trái cửa, chuẩn bị gọi bạn trai sống gần đây. Chưa kịp gọi, ngoài cửa đã vang lên tiếng, mật mã đúng. Chào mừng về nhà. Tôi hít sâu một hơi lạnh. Người ngoài cửa rốt cuộc là ai? Tại sao lại biết mật khẩu mở cửa nhà tôi? Có phải là Ngưu Miêu Miêu, người đặt trà sữa tối nay không? Hóa ra anh ta không đùa. Anh ta thật sự muốn rước tôi. Tiếng bước chân gấp gáp ngoài phòng khách vang lên, hình như đang tìm kiếm gì đó. Ngay giây tiếp theo, tiếng bước chân tiến gần đến phòng tôi. Tôi run rẩy lùi về phía giường và gọi điện thoại cho bạn trai sống gần đây. Đột nhiên, tay nắm cửa bị ai đó vặn mạnh liên tục. Đồng thời, tiếng chuông điện thoại quen thuộc vang lên ngoài cửa. Cuộc gọi được kết nối, bạn trai Lệ Giang, giọng nói lo lắng vang lên từ điện thoại và ngoài cửa. Tiểu Diệp, em có trong đó không? Xảy ra chuyện gì vậy? Tôi cuối cùng cũng thở phào nhẹ nhõm. Em sợ chót đi được. Đừng sợ, có anh đây. Mau mở cửa để anh xem em có sao không. Tôi vừa định mở cửa thì nhận được một tin nhắn. Tin nhắn từ hàng xóm bên cạnh.
Bạn trai cô làm sao thế? Đêm hôm còn cầm dao gọt trái cây đập cửa. Sợ chót đi được, tôi giật mình rụt tay đang đặt trên tay nắm cửa lại. Rồi xem lại camera trong phòng khách qua điện thoại. Anh ta thực sự đang cầm một con dao. Sau khi bình tĩnh lại, tôi cũng thấy có gì đó không đúng. Tại sao Lệ Giang lại đột nhiên đến tìm tôi? Gần đây tôi và anh ta đang chiến tranh lạnh. Chúng tôi thậm chí không nhắn tin cho nhau. Anh ta rõ ràng biết mật mã, tại sao lúc đầu lại đập cửa? Tiểu Diệp em sao thế? Mau mở cửa cho anh. Lệ Giang liên tục đập cửa, giọng nói đầy lo lắng. Nhưng chỉ tuần trước, tôi phát hiện anh ta chơi bài nợ một khoản lớn, còn muốn tôi giúp trả nợ. Chúng tôi đã cãi nhau dữ dội. Khi đó anh ta còn chỉ tay vào tôi mắng. Tôi thề, tôi sẽ khiến cô trả giá. Dù tôi chết, cũng sẽ kéo cô theo. Và ngày mai chính là ngày trả nợ của anh ta. Tối nay anh ta đến đây là muốn kéo tôi cùng chết sao? Lý Giang, tôi đột nhiên muốn đi vệ sinh. Anh chờ ngoài này một lát nhé, để không chọc giận anh ta. Tôi kiếm cớ gọi cảnh sát. Cảnh sát nói khoảng 10 phút nữa mới tới. Bảo tôi đừng mở cửa, cứ chờ họ. Nhưng lúc này bên ngoài cửa lại không còn động tĩnh gì. Tôi kiểm tra camera giám sát, phát hiện phòng khách trống không. Một người cũng không thấy, chẳng lẽ anh ta đã đi? Vừa thở phào nhẹ nhõm, thì ngoài ban công đột nhiên vang lên một tiếng động. Một bóng dáng cao lớn đang đứng ngoài ban công. Nhìn tôi qua lớp kính. Tiểu Diệp, tại sao em lại lừa anh? Vì quá sợ hãi, tôi đột nhiên quên mất, ban công phòng khách có thể thông tới phòng tôi. Lý Giang mở cửa kính và bước vào. Tôi sợ đến mức hét không ngừng. Tiểu Trần đã kể với tôi chuyện xảy ra ở tiệm tối nay. Nghe xong, tôi lập tức đến tìm em. Con dao kia là để phòng thân thôi. Tiểu Trần là bạn học cấp 3 của Lý Giang. Công việc làm thêm này chính cậu ấy giới thiệu cho tôi. Tôi hơi bực mình nói, thế sao anh không gọi em? Sao lại đập cửa? Đập cửa à? Khi tôi lên đây cũng nghe thấy tiếng đập cửa. Nhưng khi bước ra khỏi thang máy, hành lang chẳng có gì cả. Câu trả lời của Lý Giang khiến tôi trầm ngâm. Nếu không phải anh đập cửa, vậy là ai? Chẳng lẽ là khách hàng muốn 3 viên đá? Nếu là Ngưu Miêu Miêu, thì sao anh ta biết địa chỉ của tôi? Khi chúng tôi đang phân tích, thì cảnh sát tới. Họ lấy lời khai của chúng tôi và kiểm tra cả trong lẫn ngoài nhà, nhưng không phát hiện điều gì bất thường. Sau khi cảnh sát rời đi, Lý Giang nói muốn ở lại với tôi. Anh ấy cứ ở lì trong phòng khách không chịu đi. Tôi bất lực trở về phòng ngủ. Chợt nhớ đến tin nhắn của hàng xóm Nana gửi tôi. Tôi hỏi cô ấy, cậu có nhìn thấy mặt người đập cửa không? Nana nhanh chóng trả lời tôi. Lúc tắm, tớ đã nghe thấy tiếng gõ cửa. Tắm xong đi ra thì thấy bạn trai cậu đang bấm mật khẩu. Chẳng phải anh ta gõ cửa sao? Xem ra Lệ Giang không nói dối. Người gõ cửa không phải anh ta. Nhớ lại bóng đen tôi thấy trong cầu thang trước đó, tôi không khỏi run rẩy. Nếu Lệ Giang không đến kịp lúc, chẳng phải tôi đã gặp nguy rồi sao? Tôi nằm trên giường xem video. Không lâu sau, bên ngoài trời bắt đầu mưa lớn. Trong vài phút sấm chớp đi đùng, đèn trong nhà bỗng tắt phụt. Lệ Giang gõ cửa phòng tôi. Tiểu Diệp, đèn pin để ở đâu? Tôi khó chịu đáp. Trong tủ tivi ấy, ngăn thứ 3, nghe giọng tôi không vui. Lệ Giang không nói thêm gì. Nhưng vài giây sau, anh lại gõ cửa gọi, anh không thấy đâu cả. Tôi nổi giận thật sự. Gõ cái gì mà gõ? Không biết tìm kỹ hơn à? Anh ta lẩm bẩm ngoài cửa, em thay đổi rồi. Tôi mặc kệ, không trả lời, tiếp tục chơi điện thoại. Nhưng không lâu sau, tiếng gõ cửa lại vang lên. Tôi ném một món đồ chơi về phía cửa. Đừng làm phiền tôi nữa. Bên ngoài không có tiếng trả lời. Tôi bỗng cảm thấy không ổn. Hạ điện thoại xuống và quan sát xung quanh. Đột nhiên, một tia chớp xé ngang bầu trời đêm. Trên ban công xuất hiện một bóng người đen thui. Lệ Giang, là anh à? Tôi run rẩy cất tiếng hỏi. Người đó không động đậy, cũng không trả lời. Tia chớp lại lóe lên lần nữa. Tôi thấy rõ người trên ban công, mặc áo mưa đen và đeo khẩu trang. Tôi chắc chắn người đó không phải Lệ Giang. Giúp tôi với, tôi hét lên và lao về phía cửa. Người đó cũng nhanh chóng vươn tay, cố mở cửa kính ban công. May mắn là tôi đã khóa cửa trước đó. Nhưng với cách anh ta kéo cửa mạnh như vậy, cửa kính sẽ không chịu được lâu. Cửa phòng tôi không biết bị cái gì chặn lại. Kéo mãi không mở được. Lệ Giang, mau tới đây. Bên ngoài vẫn không có động tĩnh. Một ý nghĩ kinh hoàng lóe lên trong đầu tôi.
Chẳng lẽ Lệ Giang bị đánh rồi? Người chặn cửa phòng tôi chẳng lẽ là xác của anh ấy? Trên ban công vang lên tiếng động lớn. Cửa kính bị người đó kéo mở ra. Khi anh ta bước vào, cửa phòng cuối cùng cũng được tôi mở. Tôi chạy ra ngoài và đóng sập cửa lại. Đúng lúc đó, đèn cũng bật sáng. Tôi hét lên và lao đến cửa chính. Nhưng cổ tay bị Lệ Giang giữ lại. Tiểu Diệp, em làm sao thế? Mau chạy đi, trong nhà có người. Tôi không dám quay đầu lại. Vừa định mở cửa thì bị Lệ Giang kéo lại. Anh ta khóa cửa chính, nghiêm giọng nói với tôi, đừng ra ngoài. Tôi vừa đi kiểm tra hộp cầu dao. Có người cố ý tắt điện. Mau tránh ra, trong phòng em thực sự có người. Hắn muốn rớt em, nhưng Lệ Giang giữ chặt tay tôi và kéo về phía phòng ngủ. Nhìn biểu cảm lạnh lùng của anh ta, tôi cuối cùng cũng hiểu ra một điều. Anh ta và người kia là cùng một phe. Ngay lúc tôi bị anh ta kéo vào phòng, tiếng gõ cửa lại vang lên. Ồn quá, đêm khuya mà còn không cho ai ngủ à? Có cần tôi báo cảnh sát không? Là hàng xóm Nana ở bên cạnh. Tôi lập tức hét lên, mau báo cảnh sát. Lệ Giang ngay lập tức bịt miệng tôi, ra hiệu tôi im lặng. Hàng xóm bên ngoài dường như không nghe thấy tôi. Bà ấy chửi bới vài câu rồi bỏ đi. Lệ Giang nhẹ nhàng mở cửa phòng tôi. Trên sàn có vài dấu chân ướt còn chưa khô hẳn. Đi vào bên trong, thấy thứ trên tủ đầu giường khiến tôi suýt ngã. Đó là một cốc trà sữa. Trong cốc có 3 viên đá rõ ràng. Trên cốc dán một mảnh giấy, thêm 3 viên đá. Đã học được chưa? Tôi hít một hơi lạnh. Cả người chỉ cảm thấy run rẩy. Người vừa ở trên ban công chính là Ngưu Miêu Miêu, người yêu cầu 3 viên đá. Nhưng tôi hoàn toàn không quen biết anh ta. Chẳng lẽ chỉ vì tôi bỏ thêm vài viên đá mà anh ta muốn rước tôi để bịt đầu mối? Xem ra lần này tôi đã gặp phải một kẻ nguy hiểm. Nhưng làm sao anh ta biết tôi sống ở đây? Tôi ngồi trên ghế sofa, không dám quay lại phòng. Nana nhắn tin cho tôi, nói rằng đã báo cảnh sát và hỏi Lệ Giang có làm tôi bị thương không. Tôi không trả lời cô ấy, lén nhìn qua mắt mèo trên cửa. Bên ngoài tối đen như mực, xung quanh yên tĩnh lạ thường. Tôi lấy mọi thứ có thể dùng được, chặn cửa ban công lại. Đột nhiên, điện thoại tôi nhận được một tin nhắn. Tiểu Trần gửi tôi một bức ảnh. Quản lý nằm trong vũng máu, đầu bị máy ép nước nghiền nát. Anh nghĩ đây là thật không? Tôi định xem camera cửa hàng, nhưng không truy cập được. Hình như camera đã bị rút ra. Tôi không kìm được mà buồn nôn. Sau đó hỏi anh ấy bức ảnh này từ đâu ra. Có người gửi qua tin nhắn đa phương tiện. Tôi gọi lại nhưng không liên lạc được. Điều đáng sợ hơn là anh ta biết địa chỉ nhà tôi. Tôi không dám ở nhà nữa. Tôi đến nhà các cậu ngay. Đừng đến, hung thủ đang ở trong tòa nhà này. Tôi lập tức trả lời, nhưng bên phía anh ấy và Tiểu Trần không có động tĩnh gì. Anh ấy sống rất gần đây, đi bộ chỉ vài phút là đến. Nhưng đã hơn 15 phút trôi qua mà anh ấy vẫn chưa lên. Khi tôi đang cảm thấy lo lắng, Tiểu Trần gọi điện cho tôi. Giọng anh ấy rất yếu, pha chút nghẹn ngào. Tiểu Diệp, cửa sắt bị khóa rồi, mau trốn kỹ vào. Có người tấn công tôi. Tôi đang trốn trong kho tầng 2. Tôi bắt đầu hoảng loạn thực sự. Tầng 2 nghĩa là Tiểu Trần gặp hung thủ ở dưới tầng chúng tôi. Cuộc gọi từ phía Tiểu Trần bất ngờ bị ngắt. Lệ Giang cầm theo một cái xẻng và lao xuống tìm Tiểu Trần. Tôi không dám ở nhà một mình, chỉ có thể tạm chạy lên nhà Vương Nhã để trốn. Nhà anh ấy ở tầng trên, căn 608. Tôi chạy vội dọc hành lang trong đêm, chỉ còn lại tiếng dép vang vọng. Bấm thang máy lên tầng 6. Trong lòng không ngừng cầu nguyện, hy vọng trước khi cảnh sát đến, hung thủ sẽ không tìm ra tôi. Khi thang máy đến tầng 5, cửa mở ra dù tôi không bấm nút tầng 5. Điều kỳ lạ hơn là bên ngoài không có ai, đèn hành lang cảm ứng cũng không bật. Một cảm giác lạnh sống lưng ập đến. Cửa thang máy mãi không đóng lại, như thể có ai đó đang cố ý giữ nút mở. Tôi từ từ lùi về phía sau, cơ thể run rẩy không ngừng. Trong thang máy có camera, chỉ cần tôi không bước ra ngoài thì tạm thời vẫn an toàn. Người bên ngoài dường như đang đoán xem liệu tôi có ra ngoài không, hoặc đang chờ xem thang máy có ai không. Tôi cảm giác anh ta có thể xông vào bất cứ lúc nào. Tôi đứng nép trong góc, thở cũng không dám thở mạnh. Khi đang trong tình thế căng thẳng, tôi nghe thấy tiếng sột soạt bên ngoài. Một bóng dài xuất hiện trước mắt tôi.